Có thể nói, năm 2023 quả là năm bội thu của One Piece. Anime, manga thì cứ gọi là đỉnh của Chop, lại còn bonus thêm phiên bản live action vô cùng bánh cuốn với dàn cast toàn trai xinh gái đẹp. Fan hâm mộ đang hóng hớt xem năm 2024 Thánh Oda bày trò gì thì ngày chơi lớn, quăng quả bom tấn tại Jump Festa làm ai nấy mắt chữ A mồm chữ O. Tin hot nhất chính là One Piece sẽ được remake. Đùng một cái, Thánh Oda cho ra lò phiên bản anime tân trang nhan sắc với cái tên mỹ miều The One Piece. Ai mà ngờ được cơ chứ, fan hâm mộ được fan dần dần bàn tán, thắc mắc đủ điều. Yên tâm nào, video này sẽ giải đáp hết những khúc mắc của bạn về dự án remake xịn sò này. Tại sao One Piece lại được làm lại? Câu hỏi hóc búa nhất mà fan One Piece nào cũng thắc mắc là sao tự dưng lại remake One Piece từ đầu? Câu hỏi này cũng hợp lý thôi, vì One Piece thời trẻ trâu chất lượng ngon lành cành đào mà lị. Hình ảnh đẹp, thiết kế nhân vật chất như nước cất, nhịp độ thì khỏi phải bàn. Nhưng mà đời đâu như mơ, càng về sau, có vẻ như nhịp phim càng ì ạch như xe bò. Cũng phải thông cảm cho nhà sản xuất thôi, vì vốn dĩ manga ra chưa kịp mà. Ngoài ra có thể nói One Piece vốn dĩ là một bộ anime đã lớn tuổi, nên nhiều khi phong cách của nó cũng bị lớn tuổi theo. Chính vì thế, một cách tiếp cận mới hơn dành cho bộ anime đình đám này chắc chắn sẽ khá thú vị. Nếu dự án sắp tới của One Piece có thể khắc phục được các vấn đề về nhịp độ, cũng như cung cấp một cách tiếp cận mới cho bộ truyện và hoạt hình hóa nó một cách đẹp mắt, thì đây chắc chắn là một tin tốt lành cho người hâm mộ One Piece trên toàn thế giới. Nhưng cũng có một chút lưu ý cho các bạn về sự xuất hiện của bản remake này. Nó sẽ không phải là sự thay thế hoàn toàn cho bản anime đã và đang phục vụ chúng ta. Phiên bản của Toei Animation mà trước giờ chúng ta vẫn luôn theo dõi vẫn sẽ tiếp tục. Chỉ là hiện tại phiên bản này đang tạm thời hoãn phát sóng vì mục tiêu cải thiện chất lượng trong các tập tiếp theo. Cụ thể, thông báo của đội ngũ mà tác giả Eiichiro Oda điều hành như sau. Để đạt được chất lượng cao hơn nữa, Arc Egghead sẽ bị hoãn lại cho đến tháng 4 năm 2025. Ngoài ra, khung giờ phát sóng sẽ thay đổi khi chương trình quay trở lại vào thời gian đã nói. Đơn vị nào sẽ đảm nhiệm phiên bản remake này? Đó là Wit Studio, một trong những ông lớn và được biết đến rộng rãi trong cộng đồng hâm mộ anime. Sự nổi tiếng này đến từ thành công của những tác phẩm đáng kinh ngạc của họ như Attack on Titan và các loạt anime mới hơn gần đây, chẳng hạn như Spy's Family. Và vì thế mình nghĩ đây là dự án One Piece hứa hẹn nhất mà mình từng thấy trong nhiều năm tuổi đời theo dõi bộ truyện này. Mình tin rằng dự án này có thể mang đến trải nghiệm One Piece hiện đại hơn, và từ đây bạn có thể dùng nó để giới thiệu khi ai đó hỏi. Tôi có nghe nói One Piece rất hay, nhưng chưa xem bao giờ. Có bao nhiêu tập và xem ở đâu vậy? Thực tế khi gặp câu hỏi này, mình thường đắn đo để giới thiệu, vì cả anime và manga One Piece đều đã lên tới con số hàng nghìn tập. Thật quá khó cho một sự bắt đầu. Vậy nên phiên bản mới này sẽ là cách khởi đầu tốt cho newbie, và nếu thấy thích thì họ có thể sẽ tiếp tục theo dõi từ đó. Còn một điều hay ho đáng chờ đợi nữa là đội ngũ mà Wit Studio tin tưởng giao phó sứ mệnh quan trọng này là những nghệ sĩ và họa sĩ hoạt hình trẻ tuổi ở độ tuổi đôi mươi và 30. Đây là những họa sĩ hoạt hình tài năng mới nổi đang gây tiếng vang trong thế giới. Gần như tất cả bọn họ đều là fan của series này từ khi còn nhỏ, và đó là lý do họ được mời tham gia vào dự án. Bởi vì họ hiểu rõ hơn ai hết cảm giác mà dự án này muốn tạo ra, bởi họ chính là khán giả mục tiêu. Vì vậy, họ đã được giao nhiệm vụ truyền lại cho thế hệ tiếp theo cảm giác kỳ diệu và ấn tượng mà họ từng nhận được. Điều này rất phù hợp với triết lý của One Piece về sự truyền giao thế hệ. Để một dự án như thế này thành công, theo mình, chúng ta cần phải rời xa những lối mòn và phong cách quen thuộc của anime Toei, một công ty bị mắc kẹt trong những quy ước mà họ đơn giản là không muốn thay đổi. Bạn biết đấy, năm nay là năm bao nhiêu rồi? 2024 phải không? Một thông tin có thể gây sốc là Toei vẫn sử dụng cùng một thư viện hiệu ứng âm thanh mà họ đã dùng cho Dragon Ball cách đây gần 40 năm. Trong gần 4 thập kỷ, gần như không có sự đổi mới nào. Đã đến lúc phải tiến lên, chúng ta đang ở trong một kỷ nguyên mới. Điều đó cũng được thể hiện trong dự án này, nơi mỗi thành viên chủ chốt trong vai trò lãnh đạo đều là những người từng làm việc trong Attack on Titan. Đây có lẽ là series đã góp phần lớn nhất đưa anime được biết đến nhiều hơn, không chỉ ở châu Á, mà còn là tại phương Tây rộng lớn. Và theo những thông tin mình tìm hiểu được, đội ngũ trẻ trung này sẽ không hoàn toàn cố gắng sao chép phong cách của Oda, mà họ đang cố gắng học và làm chủ nó, để từ đó có thể sáng tạo và thể hiện bản thân trên nền tảng đó, sử dụng tác phẩm của Oda như một lớp cơ bản. Điều này đôi khi hiệu quả, nhưng cũng có khi làm mất đi nhiều bản sắc và chiều sâu mà tác giả ban đầu mong muốn. Nhưng cũng đừng quá lo lắng, bởi như đã nói, những con người tài năng kể trên đều là những fan ruột của bộ truyện đình đám này từ khi còn nhỏ. Vậy nên mình tin họ có đủ khả năng mang đến cho chúng ta một trải nghiệm hoàn toàn mới, nhưng cũng không thiếu phần liên kết với những gì mà chúng ta đã thấy Oda đã thể hiện trong manga. Quá đáng để mong chờ màn ra mắt của bộ anime remake này phải không nào? Bàn sâu hơn về phần chuyển thể từ manga, theo những thông tin mình có được, thì có vẻ như dự án này sẽ không gặp phải những lo ngại về kiểm duyệt như anime của Toei đã từng.
Một trong những phân cảnh bị loại bỏ trong anime Toei có thể kể đến như là cảnh quá trình Luffy có vết sẹo trên mắt. Họ không bao giờ cho chúng ta thấy cách Luffy tự đâm vào mặt mình. Vậy nên, nếu bạn xem anime của Toei, bạn sẽ không biết Luffy đã có vết sẹo, biểu tượng dưới mắt mình như thế nào. Có lẽ họ không muốn khuyến khích trẻ em tự đâm vào mình, chỉ vì đó là điều ngầu mà nhân vật chính, người mà chúng ta đều yêu mến đã làm. Nhưng thật sự phân cảnh này đáng lý ra không nên bị kiểm duyệt, vì hành động này là thứ đầu tiên chúng ta thấy về Luffy trong manga. Nó ngay lập tức thể hiện cậu là một người quyết tâm đến mức không thể tin nổi. Đó là lý do khi cuối chương 1, đứa trẻ này nói, tôi sẽ trở thành vua hải tặc. Mặc dù đó chỉ là một đứa trẻ, bạn vẫn tin điều đó, bởi vì bạn đã biết cậu bé sẵn sàng làm mọi thứ vì mục tiêu này. Tuy nhiên, cũng phải dành chút cảm thông cho Toei, vì đó không phải lựa chọn của họ, mà là lựa chọn của đài truyền hình. Chủ yếu là vì One Piece luôn được phát sóng trên kênh dành cho trẻ em, và kết quả là nó đã phải hy sinh rất nhiều. Cũng phải nhấn mạnh rằng, ý của mình không phải muốn ngầu hơn hay mong có nhiều cảnh đổ máu hơn, mà là ý nghĩa bị mất đi của những hành động dẫn đến máu đổ. Như việc Zeff tự chặt và ăn chân mình. Khoảnh khắc đó không xuất hiện trong anime của Toei và đến nay vẫn gây ra nhiều nhầm lẫn cho người hâm mộ. Điều này, theo mình, làm mất đi rất nhiều ý nghĩa, vì nó không làm nổi bật lên quyết định hy sinh bản thân cao đẹp mà Zeff dành cho Sanji. Vì vậy, mình rất mong chờ một bản chuyển thể thực sự được phép khám phá toàn bộ chiều sâu của manga. Sau khi đã biết được đơn vị được chọn mặt gửi vàng, câu hỏi tiếp theo có lẽ là về số tập mà anime remake sẽ ra lò. Người hâm mộ chúng ta có thể đang tự hỏi sẽ có bao nhiêu tập trong bản làm lại anime One Piece của Netflix. Hiện tại, chúng ta chưa có số lượng chính thức. Tuy nhiên, theo một vài thông tin mình có được là bộ truyện sẽ kể về cuộc phiêu lưu của Luffy và băng hải tặc mũ rơm trên Biển Đông. Đây là một dấu hiệu khá rõ ràng cho thấy nó sẽ là một bản chuyển thể anime thực sự trung thành với tác phẩm của Oda. Điều này có nghĩa là người hâm mộ sẽ thấy câu chuyện bắt đầu từ chương đầu tiên, tức là phần Romance Dawn, và từ đó trở đi, bao gồm toàn bộ East Blue Saga, cho đến khi Luffy đánh bại Arlong rồi đến Logo Town và dương buồm đến Grand Line. Có khá nhiều chương truyện để chuyển thể, tuy nhiên, vì anime này có thể sẽ theo mùa, nên người hâm mộ có thể mong đợi series này dài ít nhất 25 tập, và lý tưởng nhất là dài hơn thế. Nhưng hãy lưu ý là hiện tại không có xác nhận nào về cách tiếp cận mà bản làm lại anime One Piece sẽ thực hiện. Tuy nhiên, rất có khả năng là nó sẽ theo mùa. Điều này đặc biệt được ám chỉ bởi thực tế là thông báo chính thức làm rõ rằng họ sẽ giải quyết saga East Blue trước. Thông tin này xác nhận rằng East Blue sẽ là mùa đầu tiên của anime One Piece, và mùa thứ hai có khả năng sẽ được sản xuất nhiều tháng sau khi mùa đầu tiên ra mắt, sẽ bao gồm các sự kiện của Arabasta Saga tương tự như vậy. One Piece có thể sẽ hưởng lợi rất nhiều từ cách tiếp cận theo mùa này, vì nó sẽ cho phép đội ngũ sản xuất có thời gian nghỉ ngơi nhiều hơn và đồng thời hỗ trợ rất nhiều cho nhịp độ của bộ truyện. Với một sự đổi mới toàn diện từ đội ngũ sản xuất đến phong cách hướng tới như vậy, liệu dàn cast cũ của One Piece do Toei Animation sản xuất hiện tại có tham gia vào dự án không? Thực tế, câu trả lời cho câu hỏi này vẫn còn bỏ ngỏ. Theo ý kiến cá nhân mình, chúng ta nên có một dàn lồng tiếng mới hoàn toàn. Dàn gốc đã quá mang tính biểu tượng, đặc biệt là Luffy, Usopp và Chopper. Nhưng nếu series này hướng đến thế hệ mới, thì chúng ta cần tạo ra những biểu tượng mới. Dàn diễn viên gốc hiện đều ở độ tuổi từ 50 đến đầu 70 tuổi. Thậm chí có người đã ở độ tuổi 80. Và bây giờ họ đã trở thành những dâu trắng Roger và Garp của ngành công nghiệp này. Mình nghĩ đã đến lúc để thế hệ tiếp theo bước lên sân khấu, giống như những gì họ đang làm với tất cả các nghệ sĩ và họa sĩ hoạt hình. Bạn biết không, Mayumi Tanaka, người lồng tiếng cho Luffy, sẽ ít nhất 70 tuổi khi anime này ra mắt, chỉ mới mùa đầu tiên thôi. Và cô ấy đã kiệt sức rồi. Cô ấy đã có những cuộc phỏng vấn nói rằng muốn nghỉ hưu từ lâu và rằng vai Luffy sẽ là vai cuối cùng của cô. Mình không thể tưởng tượng nổi một Mayumi Tanaka 70 tuổi lại đăng ký để bắt đầu toàn bộ hành trình này một lần nữa. Thẳng thắn mà nói, nếu series này thành công thì có một khả năng buồn là nhiều người trong dàn lồng tiếng gốc sẽ không sống đủ lâu để cùng đi chung chặng hành trình với nó một cách hoàn toàn. Thậm chí với cả phiên bản gốc hiện tại, như diễn viên lồng tiếng cho Dragon hiện đã 87 tuổi. Vì vậy, sẽ không bao giờ có cơ hội nào tốt hơn để truyền lại ngọn đuốc này một cách gọn gàng ngoài anime này. Câu hỏi cuối cùng mà mình muốn giải đáp đó là thời điểm bản remake này được lên sóng. Và thông tin đáng buồn là hiện tại chưa có ngày phát hành nào được cung cấp cả. Tuy nhiên, vì dự án đang trong giai đoạn đầu nên có khả năng sẽ không sớm ra mắt. Việc sản xuất anime này có thể sẽ mất khá nhiều thời gian và người hâm mộ nên mong đợi nó vào một thời điểm nào đó trong năm 2025, ít nhất là như vậy. Trên đây là tất cả những thông tin mà One Piece Discovery có được cho đến hiện tại về phiên bản remake The One Piece đáng mong đợi này. Hy vọng giải đáp được những thắc mắc của các bạn. Cảm ơn và hẹn gặp lại. See ya! Đừng quên ấn ngay nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go!